chào mừng bạn đến với kênh Cổ Nhân Xưa. Sau đây, mời bạn lắng nghe nội dung Nhân quả ở đời. Đừng đợi thấy mới tin, nhận ra sớm đời bớt khổ. Người ta thường nói, gieo nhân nào gặt quả ấy. Câu nói ấy không phải là một lời răn đe, mà là chân lý vận hành cả vũ trụ này. Có những người tin nhân quả khi thấy nó hiện trước mắt. Có những người chỉ tin khi chính họ nhận lấy hậu quả từ việc làm của mình. Nhưng cũng có những người hiểu từ sớm, sống thuận theo nhân quả, và vì thế mà đời họ bớt khổ hơn rất nhiều. Hãy thử hình dung, có hai người cùng đi trên một con đường. Một người thấy đất đá lộn nhộn, rác rưởi vương vãi, bèn cẩn thận bước từng bước, tự nhắc mình dọn dẹp sạch sẽ, để ngày mai con đường ấy dễ đi hơn. Người còn lại thì mặc kệ cứ thế lao đi, nghĩ rằng nếu có gì nguy hiểm thì khi ấy mới tính. Kết quả là gì? Một ngày người thứ hai ngã xuống vì một viên đá mà chính họ đã phớt lờ từ trước. Đời người cũng vậy, nhân quả không đến ngay tức khắc, nhưng khi nó đến sẽ chẳng ai tránh được. Nhân quả không đến ngay, nhưng nó luôn đến. Đó là quy luật bất biến của vũ trụ. Dù ta tin hay không, dù ta nhận ra sớm hay muộn, nó vẫn vận hành theo cách riêng của nó. Có bao giờ bạn nhìn thấy một người làm điều xấu nhưng vẫn sống sung túc nhàn nhã? Có bao giờ bạn chứng kiến một người lương thiện nhưng lại chịu bao đau khổ? Và bạn tự hỏi, nhân quả có thật không? Nếu có, tại sao không đến ngay lập tức? Nhân quả không phải là phép toán đơn giản, cũng không phải là một món nợ có thể đòi ngay trong một ngày. Nó như một dòng nước âm thầm chảy, như hạt giống vùi sâu trong lòng đất. Có những hạt giống chỉ cần một cơn mưa là nảy mầm, nhưng có những hạt phải đợi đến đúng thời điểm mới rồi lên khỏi mặt đất. Có người gây tổn thương cho người khác, dối trá lừa lọc, nhưng cuộc sống của họ vẫn phồn vinh. Họ nghĩ rằng mình đã thoát khỏi sự trừng phạt của nhân quả. Nhưng điều họ không biết là nhân quả không chỉ đo lường bằng sự mất mát ngay lập tức. Nó có thể xuất hiện dưới hình thức khác. Một căn bệnh bất ngờ, một gia đình đổ vỡ, một tâm trí không bao giờ được an yên. Cũng giống như một kẻ chặt đi nhánh cây để ngăn nó vươn cao, nhưng không nhận ra rằng rễ cây vẫn đang lan rộng dưới lòng đất, chuẩn bị cho một ngày vươn lên mạnh mẽ hơn. Nhân quả không biến mất, nó chỉ đợi thời gian thích hợp để xuất hiện. Những người lương thiện có thể chịu khổ đau trong cuộc đời, nhưng đó không phải là sự bất công. Đó là những thử thách giúp họ tôi luyện tâm hồn, là cách vũ trụ dạy họ trưởng thành. Người lương thiện có thể mất đi những thứ bên ngoài, nhưng họ luôn giữ được sự bình yên trong tâm. Một giọt nước khi rơi xuống lá sen, nó có thể lăn tròn, bị gió cuốn đi, nhưng nó không mất đi. Nó chỉ chuyển hóa thành một dạng khác. Nhân quả cũng vậy, có thể nó không xuất hiện ngay trước mắt ta, nhưng nó luôn âm thầm chờ đợi. Có những người gây đau khổ cho người khác mà không nhận ra rằng họ đang tự gieo khổ đau cho chính mình. Một lời cay nghiệt có thể không làm tổn thương ngay lúc đó, nhưng nó có thể trở thành cái bóng đeo bám suốt cuộc đời. Một hành động xấu có thể mang lại lợi ích trước mắt, nhưng nó sẽ trở thành gánh nặng khiến tâm hồn không bao giờ thanh thản. Nhân quả không phải là sự trừng phạt, nó là sự phản chiếu. Khi bạn mỉm cười với thế giới sẽ đáp lại bạn bằng những nụ cười. Khi bạn gieo thiện lành, cuộc đời sẽ đáp lại bạn bằng những điều tốt đẹp. Dù có thể bạn chưa nhìn thấy ngay. Hãy thử nhìn một chiếc lá vàng rơi. Đó không phải là sự kết thúc, mà chỉ là một phần của vòng tuần hoàn. Chiếc lá rơi xuống trở thành phân bón nuôi dưỡng cây cối, để rồi mùa xuân lại đến, những chồi non lại vươn lên. Nhân quả cũng vậy, nó không dừng lại ở một khoảnh khắc nào cả. Một người có thể làm điều ác và sống sung sướng một thời gian, nhưng họ không thể mãi mãi thoát khỏi cái bóng của những gì họ đã tạo ra. Một người có thể làm điều tốt và chịu thiệt thòi, nhưng vào một thời điểm nào đó, sự thiện lành ấy sẽ trở lại với họ theo một cách mà họ không thể ngờ đến. Nhân quả không nhanh, nhưng nó chính xác. Như một cơn gió không thể dừng lại giữa đường, như một dòng sông không thể chảy ngược. Mọi hành động, mọi suy nghĩ của ta đều để lại dấu vết trong dòng chảy của nhân duyên. Và dù muốn hay không, ta vẫn sẽ phải nhận lấy những gì mình đã gieo. Nhân quả không đến ngay, nhưng nó luôn đến. Đừng đợi đến khi thấy mới tin. Hãy sống ngay từ bây giờ bằng sự chân thành, lòng tử tế và tâm hồn an nhiên. Vì khi đó, bạn không cần phải lo lắng về nhân quả, bởi cuộc đời tự khắc sẽ hồi đáp bằng những điều xứng đáng. Có hai kiểu người trên đời. Một kiểu chỉ tin nhân quả khi mắt thấy tai nghe, khi chính họ nếm trải đắng cay mới hiểu rằng mình đã sai.
Họ giống như kẻ đi trong bóng tối, cứ bước đi mà không màng phía trước có hố sâu. Chỉ đến khi ngã xuống mới hoảng hốt nhận ra mình đã lầm. Nhưng lúc đó có hối hận cũng không kịp. Còn kiểu người thứ hai là những người thấu hiểu nhân quả từ sớm. Họ giống như người cẩn thận cầm đèn đi trong đêm, quan sát con đường, biết nơi nào cần tránh, nơi nào nên bước qua. Họ không để mình vấp ngã một cách vô ích, bởi vì họ hiểu tất cả những gì ta làm đều là đang gieo nhân, và một khi đã gieo sớm hay muộn cũng sẽ gặt. Bạn có bao giờ thấy một người nói năng cay nghiệt, làm tổn thương người khác mà sau này vẫn có được hạnh phúc bền lâu? Bạn có từng gặp một kẻ lừa lọc gian dối mà cuối đời vẫn có thể thanh thản ngủ ngon? Có thể hiện tại họ vẫn đang cười, vẫn đang tận hưởng những thứ họ chiếm đoạt được, nhưng khi đêm xuống, khi chỉ còn một mình đối diện với lương tâm, có chắc rằng họ thực sự bình yên? Nhân quả không phải lúc nào cũng đến ngay lập tức. Nó không cần vội vã. Nó có thể lặng lẽ, đợi đến thời điểm thích hợp mới xuất hiện. Một lời nói ác ý hôm nay có thể không khiến bạn thấy gì khác biệt, nhưng một ngày nào đó bạn sẽ nhận lại sự tổn thương theo một cách khác. Một hành động gian trá có thể giúp bạn thu lợi trước mắt, nhưng rồi bạn sẽ phải trả giá bằng một thứ quý giá hơn nhiều. Những người thấu hiểu nhân quả từ sớm, họ không sợ hãi điều đó. Họ chỉ đơn giản là biết cách sống sao cho không phải lo lắng về hậu quả. Họ biết rằng nếu không muốn nhận lại đau khổ thì đừng bao giờ gieo rắc đau khổ. Nếu không muốn bị người khác phản bội thì đừng bao giờ phản bội ai. Nếu không muốn sống một đời dằn vặt thì hãy giữ lòng mình ngay thẳng. Có một câu chuyện kể rằng có một người đàn ông giàu có nhưng tham lam. Ông ta không ngại dùng mọi thủ đoạn để trục lợi. Ông ta đẩy bao nhiêu người vào cảnh khốn cùng, nhưng bản thân lại sống xa hoa, hưởng thụ. Người ta nhìn vào ông ta và nói: nhân quả ở đâu? Sao ông ta làm bao điều ác mà vẫn sống sung sướng? Nhưng không ai biết rằng đằng sau sự giàu có ấy là một tâm hồn cô độc. Con cái ông ta lớn lên trong sự lạnh lùng, không ai yêu thương ông thực sự. Khi về già, dù có bao nhiêu tiền cũng không thể mua được một người thật lòng ở bên cạnh. Những người từng ca tụng ông, khi ông ngã bệnh, không ai còn quan tâm. Khi nằm trên giường bệnh, ông ta mới nhận ra tất cả những gì mình tích lũy được cuối cùng chẳng thể đổi lấy một phút giây bình yên. Đến lúc đó, ông ta mới hiểu nhân quả không phải là chuyện trừng phạt hay báo ứng, mà là sự phản chiếu của chính cuộc đời mình. Một đời gieo ác làm sao có thể mong nhận lại điều lành? Những người thấu hiểu nhân quả từ sớm không phải là những người yếu đuối hay sợ hãi. Họ không làm điều ác không phải vì lo lắng bị trừng phạt, mà vì họ hiểu rõ giá trị của sự thiện lành. Họ hiểu rằng một lời tử tế có thể thay đổi cả một ngày của ai đó. Một hành động chân thành có thể mở ra những cánh cửa tốt đẹp hơn. Họ biết rằng sống lương thiện không phải là để được khen ngợi, mà là để chính mình có thể thanh thả. Có một người phụ nữ nghèo, ngày nào cũng dành chút tiền ít ỏi của mình để giúp một người ăn xin. Người ta nói với bà nghèo thế này, lo cho bản thân còn chưa xong, giúp họ làm gì? Nhưng bà chỉ cười: tôi không mong nhận lại gì cả, chỉ là tôi thấy họ khổ nên muốn giúp thôi. Nhiều năm sau, bà bị bệnh nặng, không có tiền chạy chữa. Khi tưởng chừng như không còn cách nào khác, một người đàn ông xuất hiện giúp bà thanh toán toàn bộ viện phí. Hóa ra đó chính là người ăn xin năm xưa. Nhờ sự giúp đỡ của bà, ông đã có cơ hội làm lại cuộc đời, và nay ông quay lại để trả ơn. Cuộc sống này không có gì là ngẫu nhiên. Một hành động nhỏ có thể thay đổi cả số phận. Một lời nói có thể tạo ra những hiệu ứng không ngờ, và một trái tim lương thiện có thể mang đến những điều kỳ diệu nhất. Vậy nên hãy sống như những người hiểu nhân quả từ sớm. Đừng chờ đến khi vấp ngã mới học cách cẩn thận. Đừng đợi đến khi nhận quả đắng mới bắt đầu thay đổi. Mỗi suy nghĩ, mỗi hành động, mỗi lời nói của chúng ta đều là những hạt giống. Chọn gieo gì bạn sẽ gặt nấy. Người thấu hiểu nhân quả đời bớt khổ, không phải vì họ được ưu ái hơn, mà vì họ biết cách tránh những điều không đáng có. Họ biết cách sống sao cho tâm an, lòng nhẹ. Và khi tâm đã an, đời tự khắc bớt khổ. Có bao giờ bạn ngước lên trời than thở rằng cuộc đời này thật bất công? Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao mình phải chịu nhiều tổn thương, khổ đau, mất mát đến vậy? Có bao giờ bạn cảm thấy mình là nạn nhân của số phận, bị cuốn vào những điều ngang trái mà không có lối thoát? Nhưng thay vì hỏi tại sao cuộc đời lại khắc nghiệt với mình, hãy thử một lần nhìn lại chính mình.
Bởi vì không có gì trên đời này xảy ra một cách ngẫu nhiên. Mọi đau khổ mà bạn đang gánh chịu đều có căn nguyên. Nhân quả không thiên vị bất kỳ ai. Nó không thưởng không phạt. Nó chỉ phản chiếu lại chính xác những gì bạn đã từng làm. Có những người khóc vì bị lừa dối, bị phản bội, bị đối xử tệ bạc. Họ oán hận người khác, trách móc số phận. Nhưng họ quên mất rằng có thể trong một khoảnh khắc nào đó của quá khứ, chính họ cũng đã từng làm điều tương tự với một ai đó. Một lời nói dối tưởng như vô hại, một sự phản bội tưởng như chỉ là phút giây yếu lòng. Tất cả đều để lại dấu vết trong dòng chảy nhân quả. Có những người than vãn vì bị coi thường, bị người khác đối xử lạnh nhạt. Nhưng họ quên rằng đã có lúc họ cũng từng xem nhẹ một ai đó, từng vô tâm làm tổn thương một trái tim chân thành mà không hề hay biết. Bây giờ họ chỉ đang trải nghiệm chính những gì họ đã từng gieo. Mỗi giọt nước mắt bạn rơi hôm nay có thể bắt nguồn từ một nỗi đau mà bạn đã vô tình hay cố ý gây ra cho ai đó ngày trước. Mỗi thử thách mà bạn đang đối mặt có thể chính là bài học mà nhân quả muốn dạy bạn. Đời không lấy của ai bất cứ điều gì mà không có lý do. Những gì bạn đang chịu đựng có thể là một phần của sự cân bằng tự nhiên, là cách để bạn hiểu sâu sắc hơn về nỗi đau, để biết trân trọng hơn những gì mình đang có. Có một người đàn ông cả đời oán trách số phận. Ông ta sinh ra trong nghèo khó, làm lụng vất vả mà vẫn chẳng đủ ăn. Ông nhìn người khác giàu sang và tự hỏi tại sao mình không may mắn như họ. Một ngày nọ, có một vị thiền sư đi ngang qua. Ông ta liền hỏi: tại sao cuộc đời lại bất công như vậy? Tại sao có người sinh ra đã có tất cả, còn tôi lại chẳng có gì? Thiền sư chỉ cười nhẹ và nói: ông có nhớ ngày còn trẻ, ông đã từng từ chối giúp đỡ một người ăn xin vì sợ mất đi vài đồng bạc lẻ. Ông có nhớ có lần ông thấy một người ngã trên đường, nhưng thay vì đỡ họ dậy, ông lại ngoảnh mặt làm ngơ. Ông có nhớ đã bao lần ông ích kỷ chỉ nghĩ cho riêng mình, không màng đến nỗi khổ của người khác? Người đàn ông sững sờ. Những chuyện đó ông đã quên từ lâu. Nhưng nhân quả thì không quên. Nó không phải là sự trừng phạt, mà là sự phản ánh. Ông không biết cho đi, nên bây giờ ông chẳng thể nhận lại. Ông không biết cách yêu thương, nên cuộc sống của ông luôn thiếu thốn tình người. Nhân quả không phải là một quy luật cứng nhắc, mà là một dòng chảy liên tục. Những gì bạn làm hôm nay, dù tốt hay xấu, dù lớn hay nhỏ, đều tạo thành những gợn sóng lan tỏa trong cuộc đời. Có thể bạn sẽ không thấy kết quả ngay lập tức, nhưng đến một lúc nào đó, chúng sẽ quay trở lại với bạn theo một cách mà bạn không ngờ tới. Muốn đời bớt khổ, đừng đổ lỗi cho số phận, đừng trách móc người khác. Hãy nhìn lại chính mình. Hãy sống có ý thức hơn với từng suy nghĩ, từng lời nói, từng hành động. Khi bạn hiểu rằng tất cả đều có căn nguyên, bạn sẽ không còn muốn oán giận nữa. Bạn sẽ biết cách sống cẩn trọng hơn, biết cách gieo những nhân tốt đẹp để mai sau nhận lại những quả ngọt lành. Nếu bạn không muốn bị phản bội, hãy sống chân thành. Nếu bạn không muốn chịu tổn thương, đừng làm tổn thương người khác. Nếu bạn muốn một cuộc đời bình an, hãy học cách buông bỏ những sân si, đố kỵ, hận thù. Có một câu chuyện kể rằng một người phụ nữ luôn sống trong đau khổ vì chồng bà đối xử lạnh nhạt, con cái thì bất hiếu. Bà đi tìm một vị sư và hỏi: tại sao tôi lại khổ đến vậy? Tôi có làm gì sai đâu. Vị sư hỏi: bà có nhớ lúc còn trẻ bà đã từng làm gì không? Bà có từng lạnh nhạt với cha mẹ mình? Có từng nói những lời cay nghiệt với người thân? Có từng ích kỷ chỉ nghĩ đến bản thân mà không quan tâm đến cảm xúc của người khác? Người phụ nữ ngồi lặng đi. Quá khứ hiện về trong tâm trí bà. Những lần bà cãi lại mẹ cha, những lần bà gắt gỏng với chồng con, những lần bà chỉ nghĩ đến nỗi khổ của mình mà không nhìn thấy những người xung quanh cũng đang đau đớn. Bà rơi nước mắt, không phải vì oán trách, mà vì nhận ra tất cả đều do chính mình tạo nên. Từ hôm đó, bà thay đổi. Bà không còn than vãn nữa. Bà bắt đầu đối xử dịu dàng hơn với chồng, quan tâm con cái nhiều hơn, sống rộng lượng hơn với những người xung quanh. Và rồi, điều kỳ diệu xảy ra. Chồng bà bắt đầu thay đổi, con cái cũng yêu thương bà hơn. Không phải vì số phận tự dưng tốt lên, mà vì bà đã thay đổi nhân, nên quả cũng dần thay đổi theo. Mọi đau khổ trên đời đều có căn nguyên. Hiểu được điều này, bạn sẽ không còn muốn trách móc hay than vãn nữa. Bạn sẽ biết rằng nếu muốn cuộc sống tốt đẹp hơn, hãy bắt đầu từ chính mình. Hãy suy nghĩ kỹ trước khi nói một lời, trước khi làm một việc.
bởi vì nhân quả không bỏ sót bất cứ điều gì. Nếu bạn muốn hạnh phúc, hãy học cách mang lại hạnh phúc cho người khác. Nếu bạn muốn bình yên, hãy học cách sống thiện lương. Nếu bạn muốn nhận được sự yêu thương, hãy biết trao đi yêu thương trước. Đừng chờ đến khi nhận quả đắng mới bắt đầu thay đổi. Hãy sống với sự hiểu biết ngay từ bây giờ. Vì một ngày nào đó, bạn sẽ nhận ra rằng cuộc đời này không hề bất công. Nó chỉ đơn giản là đang trả lại cho bạn đúng những gì bạn đã từng gieo. Hãy nghĩ đến một vòng nước trên mặt hồ. Khi bạn ném một viên đá xuống, những gợn sóng lan tỏa ra xa, nhưng rồi chúng lại quay về đúng điểm xuất phát. Cuộc đời cũng vậy. Mỗi suy nghĩ, mỗi hành động bạn tạo ra, dù lớn hay nhỏ, đều giống như viên đá ấy. Nó có thể tạo nên những gợn sóng êm dịu hay những cơn sóng dữ, nhưng chắc chắn nó sẽ quay về với bạn vào một ngày bạn không ngờ tới. Bạn giúp đỡ ai đó lúc khó khăn. Một ngày nào đó, khi bạn gặp hoạn nạn, sẽ có người giúp đỡ bạn. Bạn đối xử với ai đó bằng sự chân thành, sẽ có người mang đến cho bạn sự chân thành. Nhưng nếu bạn lừa gạt, phản bội, gieo đau khổ cho người khác, một ngày nào đó, cuộc đời sẽ mang đến cho bạn điều tương tự. Không phải ai cũng trả giá ngay lập tức, nhưng không ai có thể thoát khỏi vòng nhân quả. Cuộc sống là một chuỗi những kết nối vô hình. Mọi thứ bạn làm, dù chỉ là một ý nghĩ nhỏ nhoi, đều có thể tạo ra những ảnh hưởng sâu rộng. Một lời nói cay độc có thể khiến ai đó tổn thương suốt đời, trong khi một hành động tử tế có thể thay đổi cuộc đời một người theo cách bạn không thể tưởng tượng. Nhân quả không có thời hạn cố định, không đến ngay lập tức, nhưng luôn đến đúng thời điểm. Hãy thử nhớ lại những lần bạn đau khổ, những lần bạn cảm thấy bị phản bội, bị tổn thương. Liệu trước đó bạn đã từng vô tình hay cố ý làm tổn thương ai chưa? Có thể bạn đã từng khiến ai đó thất vọng, đã từng gieo vào lòng họ một nỗi đau, một sự nghi ngờ, một nỗi buồn mà bạn không để ý. Và bây giờ, khi chính bạn rơi vào hoàn cảnh đó, bạn mới thực sự hiểu được cảm giác ấy. Cuộc đời là một tấm gương, nó phản chiếu lại những gì bạn đã làm với người khác. Người ta thường nghĩ rằng làm điều tốt mà không nhận lại được gì thì thật vô ích. Nhưng sự thật là không có gì biến mất trong vũ trụ này. Bạn có thể không thấy ngay kết quả của một việc tốt, nhưng nó vẫn tồn tại, vẫn âm thầm chờ đợi một cơ hội để quay lại với bạn. Đôi khi sự giúp đỡ bạn nhận được không đến từ người bạn đã từng giúp, mà đến từ một người xa lạ vào một khoảnh khắc bạn cần nhất. Đó là cách nhân quả vận hành. Cũng giống như hạt giống gieo xuống đất, có hạt nảy mầm ngay, có hạt cần thời gian dài mới có thể vươn lên thành cây, nhưng không có hạt giống nào bị mất đi. Mọi điều bạn làm đều đang âm thầm tích tụ, chờ đến một ngày chín mùi. Khi đó, bạn sẽ nhận lại những gì đã từng cho đi. Có những người sống cả đời trong dối trá gian lận, nhưng vẫn có vẻ như rất thành công. Nhưng rồi một ngày, tất cả những gì họ xây dựng trên nền tảng giả dối sẽ sụp đổ, vì không có gì có thể tồn tại mãi trên sự dối lừa. Ngược lại, có những người suốt đời sống lương thiện, chịu nhiều thiệt thòi, nhưng cuối cùng lại nhận được những điều tốt đẹp hơn họ từng mong đợi. Đó không phải là sự may mắn, mà là kết quả của những gì họ đã từng gieo trồng. Vậy nên, trước khi làm một điều gì đó, hãy tự hỏi, bạn có muốn nhận lại điều tương tự hay không? Nếu điều bạn sắp làm có thể mang lại tổn thương cho người khác, hãy nhớ rằng một ngày nào đó, chính bạn sẽ trải qua cảm giác tương tự. Nếu điều bạn sắp làm có thể mang đến niềm vui, hạnh phúc cho ai đó, hãy tin rằng rồi, bạn cũng sẽ nhận lại những niềm vui ấy. Cuộc đời công bằng hơn chúng ta nghĩ, không phải bằng cách ngay lập tức trừng phạt hay thưởng công, mà bằng cách tạo ra những cơ hội để bạn tự trải nghiệm bài học của mình. Nếu bạn từng làm ai đó tổn thương, cuộc đời sẽ đặt bạn vào tình huống để bạn hiểu cảm giác đó. Nếu bạn từng giúp đỡ ai đó, cuộc đời cũng sẽ sắp xếp để có người giúp bạn khi bạn cần. Không ai có thể kiểm soát hoàn toàn cuộc đời mình, nhưng ai cũng có thể quyết định những gì mình gieo xuống. Nếu bạn muốn một cuộc đời bình an, hãy gieo những điều tử tế. Nếu bạn muốn được yêu thương, hãy sống với trái tim rộng mở. Nếu bạn muốn tránh xa những đau khổ, hãy học cách không gây đau khổ cho người khác. Cuộc đời là một vòng tròn, những gì bạn cho đi, một ngày nào đó bằng cách này hay cách khác sẽ quay về với bạn. Có người chỉ đến khi tuổi già, khi sức khỏe cạn kiệt, khi nhìn lại cuộc đời đầy tổn thương mới nhận ra mình đã gieo quá nhiều nhân xấu. Nhưng đến lúc đó thì đã quá muộn. Có những thứ mất đi rồi, không thể lấy lại được.
Có những lỗi lầm không có cơ hội để sửa chữa. Có những vết thương mà người khác phải gánh chịu suốt đời chỉ vì một hành động bất cẩn của bạn trong quá khứ. Chúng ta thường sống mà không nghĩ đến hậu quả. Một lời nói vô tâm, một hành động ích kỷ, một lần lợi dụng lòng tốt của người khác, ta cho rằng đó chỉ là chuyện nhỏ, không đáng để bận tâm. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi, liệu những điều đó có thực sự biến mất, hay chúng vẫn tồn tại đâu đó, đợi một ngày quay về với bạn dưới một hình thức khác? Có những người cả một đời sống trong toan tính mưu mô, không từ thủ đoạn để đạt được thứ mình muốn. Họ tin rằng quyền lực tiền bạc có thể che lấp tất cả, có thể khiến nhân quả không chạm tới họ. Nhưng rồi đến một ngày, khi tuổi xế chiều, khi những gì họ từng có không còn ý nghĩa, khi sức khỏe suy tàn, họ mới thấy cuộc đời mình cô độc, trống rỗng. Những người từng bị họ làm tổn thương có thể đã tha thứ, có thể không, nhưng vết thương mà họ tự tạo ra cho chính mình thì không bao giờ biến mất. Nghiệp báo không đến ngay lập tức. Nó không vội vã, không ồn ào, nhưng luôn chính xác. Nó đến vào lúc bạn không ngờ nhất, bằng cách mà bạn không thể lường trước. Có khi là một thất bại cay đắng, một biến cố không ai ngờ, một cánh cửa cuộc đời khép lại ngay trước mắt. Đó là lúc bạn nhận ra những gì mình làm trước đây, dù đã lâu vẫn còn đó, vẫn đang đợi bạn trả giá. Vậy tại sao phải đợi đến khi gặp nghiệp báo mới hối hận? Có những người chỉ khi mất đi người thân yêu nhất mới hiểu ra rằng mình đã từng vô tâm đến mức nào. Họ từng có cơ hội để quan tâm, để yêu thương, để nói một lời tử tế, nhưng họ đã không làm. Đến khi người đó không còn, họ mới nhận ra mình đã bỏ lỡ điều quý giá nhất. Nhưng tất cả đã quá muộn, không ai có thể quay ngược thời gian. Có những người sống buông thả, mặc kệ hậu quả, đến khi bệnh tật kéo đến, họ mới sợ hãi, mới cầu mong thêm một cơ hội để thay đổi. Nhưng thân thể họ đã hao mòn, thời gian không còn đủ để bù đắp những sai lầm trước đây. Lúc đó, họ mới thấm thía giá trị của một lối sống lành mạnh, của sự tỉnh thức, nhưng không còn cơ hội để làm lại. Có những người trong cơn giận dữ đã nói ra những lời làm tổn thương người khác. Họ nghĩ rằng lời nói chỉ là gió thoảng qua, nhưng họ không biết rằng có những vết thương do lời nói gây ra còn sâu hơn cả vết thương trên da thịt. Một lời nói có thể ám ảnh một người cả đời, có thể khiến họ mất niềm tin vào tình yêu, vào con người. Và đến một ngày, khi chính họ rơi vào hoàn cảnh đó, họ mới hiểu được nỗi đau ấy. Nhưng đã quá muộn, những tổn thương đã khắc sâu, không thể xóa nhòa. Vậy nên, hãy nhìn ra nhân quả từ sớm, hãy điều chỉnh hành vi từ khi còn có thể. Nếu bạn biết rằng mỗi hành động, mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ của mình đều để lại dấu vết, bạn có còn tùy tiện làm tổn thương người khác không? Nếu bạn hiểu rằng những gì mình gieo trồng hôm nay sẽ quyết định cuộc đời mình ngày mai, bạn có còn dám buông thả, sống bất chấp? Đừng đợi thấy mới tin, hãy tin trước khi thấy. Bởi vì đến lúc bạn thấy thì mọi thứ đã quá muộn để thay đổi. Hãy sống với sự tỉnh thức ngay từ bây giờ. Hãy nghĩ đến hậu quả trước khi hành động. Hãy gieo những hạt giống tốt đẹp ngay hôm nay, để ngày mai không phải hối tiếc. Hãy học cách lắng nghe những lời khuyên chân thành. Đừng đợi đến khi đời dạy bạn bằng những bài học nghiệt ngã. Đừng để sự cố chấp của bản thân khiến bạn phải trả giá bằng nước mắt và đau khổ. Cuộc đời luôn có hai con đường. Một con đường dễ dàng nhưng đầy cám dỗ, đưa bạn vào những sai lầm mà sau này bạn sẽ hối hận. Một con đường khó đi hơn, đòi hỏi sự kiên nhẫn, lòng tử tế và sự thấu hiểu, nhưng sẽ đưa bạn đến một cuộc sống bình an. Bạn chọn con đường nào? Cuộc đời này giống như một cánh đồng rộng lớn, bạn gieo gì bạn sẽ gặt nấy. Có những người luôn mong cầu một tương lai bình yên, một cuộc sống hạnh phúc, nhưng lại không bao giờ để ý đến những gì mình đang gieo trồng. Họ muốn nhận được sự tử tế, nhưng lại chẳng bao giờ đối xử tốt với ai. Họ muốn có một cuộc đời thuận lợi, nhưng lại luôn tìm cách lừa dối, tranh đoạt. Họ sợ hãi khi gặp bất hạnh, nhưng không bao giờ tự hỏi những điều bất hạnh ấy đến từ đâu. Nhân quả không bao giờ sai. Nó không phải là một sự trừng phạt, mà là một quy luật tự nhiên, vận hành theo những gì bạn tạo ra. Nếu bạn muốn có một tương lai bình yên, hãy sống tử tế từ hôm nay. Nếu bạn muốn có một cuộc đời không hối hận, hãy hành động lương thiện từ bây giờ. Có người nghĩ rằng những điều nhỏ nhặt không quan trọng, nhưng thực ra mọi điều trên đời này đều bắt đầu từ những gì nhỏ bé nhất. Một hạt giống nhỏ có thể lớn lên thành một cây cổ thụ. Một giọt nước có thể lan tỏa thành cả đại dương.
Một suy nghĩ, một lời nói, một hành động dù nhỏ đến đâu cũng đều có sức mạnh tạo nên số phận của bạn. Một lời tử tế có thể thay đổi cuộc đời một người. Một hành động tốt có thể tạo ra phước báu cho nhiều thế hệ. Một suy nghĩ thiện lành có thể làm dịu đi những đau khổ trong tâm hồn bạn. Bạn muốn gặt quả gì, hãy gieo đúng loại nhân ấy. Có những người từng gieo nhân xấu, đến khi quả xấu trổ ra, họ mới đau khổ oán trách cuộc đời bất công. Nhưng họ không hiểu rằng những gì họ đang nhận được chỉ là sự phản chiếu của những gì họ đã từng làm. Có những người cả đời sống lương thiện giúp đỡ người khác mà vẫn gặp khó khăn, nhưng họ không hề oán trách, vì họ hiểu rằng mỗi hạt giống đều có thời gian để nảy mầm. Những điều tốt đẹp mà họ đã gieo có thể chưa trổ quả ngay, nhưng chắc chắn sẽ mang lại những điều tốt đẹp về sau. Nhận ra sớm đời bớt khổ. Bạn không cần phải làm những điều quá lớn lao để tạo ra một tương lai tốt đẹp. Đôi khi chỉ cần một nụ cười, một lời động viên, một sự nhẫn nhịn khi người khác nóng giận cũng đủ để bạn gieo một hạt giống thiện lành trong cuộc đời này. Khi bạn giúp đỡ ai đó trong lúc họ khó khăn, một ngày nào đó khi bạn rơi vào hoàn cảnh tương tự, sẽ có người sẵn sàng giúp đỡ bạn. Khi bạn luôn giữ lòng chân thành với người khác, bạn sẽ gặp được những con người chân thành. Khi bạn bao dung tha thứ, cuộc đời cũng sẽ nhẹ nhàng với bạn hơn. Ngược lại, nếu bạn sống ích kỷ, toan tính, luôn tìm cách lợi dụng người khác, bạn có thể đạt được lợi ích trước mắt, nhưng về lâu dài, bạn sẽ nhận lại những điều tương tự. Nếu bạn gieo sự phản bội, bạn sẽ bị phản bội. Nếu bạn gieo đau khổ, bạn sẽ nhận về những nỗi đau. Đừng đợi thấy mới tin. Có những bài học trong cuộc đời mà nếu bạn chịu hiểu sớm, bạn sẽ bớt đi rất nhiều khổ đau. Nhưng có những người phải trải qua mất mát, tổn thương, phải chịu đựng nghiệp báo mới chịu tin vào nhân quả. Bạn có thể không tin vào nhân quả, nhưng nhân quả luôn tồn tại. Bạn có thể không để ý đến những gì mình đang gieo, nhưng đến một ngày, khi quả chín, bạn sẽ không thể trốn tránh. Bởi vì khi nhân quả đã đến gõ cửa, không ai có thể thoát được. Vậy nên, đừng chờ đến khi đau khổ mới hối hận. Đừng đợi đến khi mất mát mới trân trọng. Đừng để những điều đáng tiếc xảy ra rồi mới nhận ra rằng bạn đã có thể sống khác đi ngay từ ban đầu. Ngay lúc này đây, bạn hoàn toàn có thể lựa chọn một con đường tốt đẹp hơn. Hãy gieo những hạt giống tử tế, hãy nói những lời dễ nghe, hãy làm những điều thiện lành, hãy nghĩ những suy nghĩ tốt đẹp. Bạn không thể thay đổi những gì đã qua, nhưng bạn có thể quyết định những gì sẽ đến. Hãy chọn gieo nhân tốt từ hôm nay để tương lai an yên. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe nội dung về nhân quả. Nếu video này hữu ích, hãy cho xin một like để ủng hộ kênh, giúp kênh phát triển để lan tỏa những bài học sâu sắc này đến nhiều người hơn. Chúng tôi rất vui khi đem lại nội dung giá trị này đến mọi người. Chúc các bạn luôn an yên và thịnh vượng trong cuộc sống. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.